quay. Bắt đầu chuẩn bị. Cánh máy bay được mở ra. Check. Kiểm tra. Cánh cản gió. Chờ lệnh của trạm không lưu. Đấy, nó chờ cái máy bay đằng kia đang hạ xuống. Máy Vietnam Airlines đang hạ xuống, chưa được phép cất cánh vì máy vướng cái máy bay này.